Tháng 5 năm 2025, biên giới Lào-Thái Lan bùng nổ. Vào một buổi chiều, đội tuần tra biên phòng Lào đang làm nhiệm vụ gần Bò Keo thì bị một nhóm vũ trang phục kích. Những tay súng mang theo súng trường và lựu đạn đã nã đạn vào lực lượng tuần tra. Trận chiến kéo dài ước chừng hơn 1 giờ, khiến 3 binh sĩ Lào thiệt mạng, trong đó có một sĩ quan cao cấp. Lào cho hay đó là các băng nhóm ma túy vốn coi khu vực này là sân nhà. Hôm sau thì quân đội Thái Lan cũng tiến gần khu vực, đóng cửa một khu du lịch gần đó. Phía Thái Lan cho biết an toàn là trên hết và họ sẽ chỉ mở lại khi mọi thứ ổn. Phía Lào cũng không ngồi yên, họ đã bắt những nghi phạm và thề truy lùng kẻ cầm đầu. Chính quyền tuyên bố đã kiểm soát tình hình, nhưng Đại sứ quán Mỹ vẫn cảnh báo công dân hãy tránh xa Bò Keo, gọi nơi này là vùng đỏ. Đây là một câu chuyện điển hình cho sự phức tạp của một đường biên giới tại Đông Nam Á, đường biên giới giữa Lào và Thái Lan. Biên giới Lào-Thái Lan trải dài hơn 1.800 km từ cao nguyên Bolaven cho đến vùng đồng bằng của sông Mekong. Và biên giới nào cũng vậy thì thường sẽ được định hình bởi các yếu tố địa lý. Với đường biên giới Lào-Thái Lan có 2 yếu tố địa lý chính để xác định. Đầu tiên là sông Mekong và thứ hai đó là các dãy núi ở phía Bắc. Sông Mekong là dòng sông bắt nguồn từ cao nguyên Tây Tạng, chảy qua một khu vực hơn 4.300 km trước khi đổ ra Biển Đông, đóng vai trò huyết mạch của cả Lào và Thái Lan. Tại biên giới thì sông Mekong tạo thành một đường ranh giới hơn 1.000 km, tức là chiếm quá nửa chiều dài đường biên giới của hai nước. Với các đoạn ví dụ như là khu vực Chiang Khan của Thái Lan và Sanakham của Lào nổi bật về mặt địa mạo. Dòng sông này cũng uốn lượn qua các gành đá vôi và cũng có cả những khu vực đồng bằng, tạo điều kiện cho nông nghiệp lúa nước và ngư nghiệp phát triển. Nhưng dòng sông này cũng gây khó khăn trong việc phân định biên giới do sự thay đổi dòng chảy giữa các mùa. Cứ thử hình dung như thế này. Nếu mà mùa nước lên hay mùa nước xuống thì dòng chảy cũng thay đổi và đường biên giới nếu mà không phân định kỹ thì cũng sẽ thay đổi. Biên giới Lào-Thái Lan cũng là một trong những đường biên giới mang đậm dấu ấn lịch sử tại khu vực Đông Nam Á. Trước thế kỷ 19, chính xác hơn là trước khi người Pháp đến, khu vực này là một nơi mà các vương quốc cổ đại của người Lào và người Thái đã giao lưu. Hai dân tộc này vốn cũng rất gần gũi với nhau. Tuy nhiên, sự can thiệp của thực dân Pháp vào cuối thế kỷ 19 đã vẽ ra một đường biên giới hoàn toàn không phù hợp với văn hóa và địa lý bản địa. Để mà phân định đường biên giới thì Pháp và Thái Lan lúc bấy giờ đã ký một hiệp ước, chính xác là hiệp ước Pháp-Siêm đã được ký vào năm 1907, phân định phần biên giới hiện nay. Nhưng những bản đồ lúc bấy giờ lại thiếu chính xác và nó đã gây ra những tranh cãi kéo dài cho đến tận bây giờ. Thậm chí đã xảy ra những cuộc chiến khiến cho cả ngàn người thiệt mạng. Câu chuyện này sẽ được kể ở phần tới của video. Còn bây giờ, ngay trong thời hòa bình, thì biên giới này vẫn tiếp tục bất ổn, như vụ nổ súng mà chúng ta đã đề cập đến ở phần đầu của video. Bởi vì biên giới Lào và Thái Lan thuộc về một vùng định mệnh được gọi là Tam Giác Vàng. Ở đây, sông Mekong uốn lượn, nối tỉnh Bò Kẹo của Lào với Chiang Rai của Thái Lan và Bang San của Myanmar. Tỉnh Bò Kẹo của Lào với những cánh rừng rậm rạp và đồi núi ở độ cao từ 300 cho đến 1.500 mét. Đây là một mê cung tự nhiên. Ở đây cũng có những con sông nhỏ len lỏi qua những khu rừng, tạo thành những con đường bí mật. Ở bên kia sông đó là Thái Lan. Thái Lan cũng có địa hình gồ ghề với công viên quốc gia Fuchifah thu hút du khách, nhưng cũng là nơi dễ bị ảnh hưởng bởi làn danh bất ổn. Sông Mekong dù là tuyến đường thương mại sầm uất cũng là lối đi lý tưởng cho những kẻ sống ngoài vòng pháp luật. Và Bang San của Myanmar chỉ cách Bò Kẹo vài chục cây số là nơi sản xuất hàng triệu viên ma túy mỗi năm, được tuồn qua Lào để vào Thái Lan, Việt Nam hoặc là xuất sang Nhật, Úc, Mỹ, thậm chí là xa hơn. Tam Giác Vàng thường được biết đến là thủ phủ của thuốc viện, nhưng nay nó là thủ phủ của ma túy đá, methamphetamine. Nhưng tại sao Bò Kẹo của Lào lại là trạm trung chuyển? Bởi vì nơi này có địa hình rừng rậm và sông ngòi chằng chịt, khiến việc tuần tra gần như là bất khả thi với lực lượng của Lào. Một chiếc thuyền nhỏ có thể lặng lẽ vượt sông Mekong vào ban đêm, hoặc một nhóm buôn lậu có thể luồn qua các lối mòn mà chẳng ai hay. Có những câu chuyện khiến người ta phải giật mình. Năm 2021, cảnh sát Lào đã tịch thu 55,6 triệu viên ma túy đá giấu trong thùng bia tại Bò Kẹo. Đây là một trong những vụ bắt lớn nhất tại châu Á. Một năm sau, thêm 33 triệu viên bị tịch thu gần sòng bạc Kings Roman. Những con số này cho thấy quy mô kinh hoàng của câu chuyện. Nhưng ma túy chỉ là một phần. Đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng ở Bò Kẹo với sòng bạc Kings Romans lộng lẫy là một thỏi nam châm cho bạn tội phạm.
Nơi đây không chỉ có cờ bạc bình thường mà còn bị nghi là trung tâm của buôn lậu đủ thứ, từ gỗ, từ động vật hoang dã và nhất là rửa tiền. Nó liên quan đến bài bạc online. Sòng bạc này nằm ngay bên bờ Mekong, thu hút đủ loại người, từ những du khách bình thường ham cuộc chơi cho đến kẻ làm ăn phi pháp. Sự hiện diện của nó đã khiến bò kẹo trở thành một vùng xám, nơi luật pháp đôi khi rất khó để vươn tới. Các băng nhóm ở đây không chỉ buôn lậu mà còn được trang bị vũ khí hạng nặng, sẵn sàng đối đầu với quân đội. Vụ giao tranh vào đầu tháng 5 năm 2025 ở Bò Kẹo, khi một nhóm vũ trang phục kích các nhóm tuần tra của Lào, khiến cho 3 binh sĩ thiệt mạng, chính là minh chứng rõ ràng nhất. Một lần nữa lại phải nói về căn nguyên của địa lý. Địa lý luôn là phần khiến cho khu vực này nhạy cảm. Rừng rậm Bò Kẹo và vùng đồi núi của Thái Lan là những người bạn đồng hành của bọn tội phạm, nhưng là ác mộng với lực lượng tuần tra của cả hai nước. Sông Mekong với những khúc sông hẹp và gành đá rất khó để kiểm soát hoàn toàn. Và trong quá khứ đã xảy ra những vụ đụng độ không phải là giữa lực lượng buôn lậu với Lào với Thái Lan mà giữa chính Lào và Thái Lan với nhau. Chúng ta đang nói đến câu chuyện lịch sử phức tạp giữa hai nước và bây giờ chính là một vụ đụng độ điển hình. Cuộc đụng độ lớn nhất giữa Lào và Thái Lan diễn ra từ cuối năm 1987 đến đầu năm 1988, được gọi là trận Ban Rop Cloud ở Thái Lan. Xung đột nảy ra tại một khu vực có tên là Ban Rop Cloud và điều đặc biệt là khu vực này có 3 ngôi làng nhỏ ở biên giới giữa hai nước. Nguyên nhân bắt nguồn từ một bản đồ do người Pháp vẽ để phân định biên giới giữa hai nước vào năm 1907. Bản đồ này thì lại không thống nhất về ranh giới tự nhiên, đặc biệt là ở khu vực dãy Luông Pha Bang, dẫn đến tranh chấp về quyền sở hữu. Thế là cuối năm 1987, quân đội Thái Lan mới chiếm đóng Ban Rop Cloud và tất nhiên là treo cờ Thái Lan, tuyên bố ngôi làng này thuộc về Thái Lan. Lào thì phản đối mạnh mẽ, khẳng định khu vực này phải thuộc về Lào. Quân đội Lào đã tổ chức một cuộc tấn công vào ban đêm, đẩy lùi binh lính Thái Lan và treo cờ Lào. Xung đột nhanh chóng leo thang biến thành một cuộc chiến quy mô nhỏ. Thái Lan thậm chí đã sử dụng máy bay F-5 và pháo binh và ném bom sâu vào 10 km lãnh thổ nước Lào. Trong khi Lào đáp trả bằng các vị trí phòng thủ kiên cố trên đồi cao, ví dụ như là điểm 1428. Cuộc chiến kéo dài vài tuần với các cuộc giao tranh ác liệt kèm theo hỏa lực mạnh. Đến giữa tháng 1 của năm 1988, Thái Lan tuyên bố kiểm soát 70% quanh khu vực đồi 1428, nhưng Lào vẫn giữ các vị trí chiến lược. 2 máy bay của Thái Lan đã bị bắn rơi. Theo một số nguồn tin, Việt Nam có trợ giúp cho Lào với các cố vấn quân sự và có gửi quân đến sân bay Ban Nangkok thuộc Sayaburi để hỗ trợ các chiến dịch quân sự của Lào. Những thông tin này không được công khai, nhưng nếu có thì việc giúp Lào cũng rất bình thường với Việt Nam. Vì Lào là người anh em thân thiết của Việt Nam. An ninh của Lào cũng là an ninh của Việt Nam. Hơn thế nữa, Việt Nam với Thái Lan khi đó, tức là năm 1987-1988, rất căng thẳng. Thái Lan thường xuyên cung cấp nơi ẩn náu cho tàn quân Khmer Đỏ tấn công lại quân đội Việt Nam. Và khi đó, chúng ta cũng chưa rút toàn bộ lực lượng tình nguyện tại Campuchia về nước. Cuối cùng, vào ngày 19 tháng 2 năm 1988, Lào và Thái Lan đồng ý ngừng bắn và rút quân cách đường ranh giới 3 km. Theo thống kê, Thái Lan mất khoảng 100 cho đến 200 binh sĩ, 400 cho đến 770 binh sĩ bị thương và chi phí chiến đấu lên đến 3 tỷ baht. Và Lào cũng phải chịu tổn thất nặng. Xung đột này một lần nữa có liên quan trực tiếp đến một khu vực nhạy cảm và khu vực này lại liên quan đến những tuyến buôn lậu ma túy. Một số nguồn cho rằng Thái Lan muốn kiểm soát vùng này để hạn chế hoạt động của các băng nhóm buôn lậu vốn thường xuyên qua lại biên giới. Tuy nhiên cần phải xác định lại rằng tranh chấp chủ yếu vẫn là tranh chấp về lãnh thổ giữa hai nước và đây là sự mập mờ mà người Pháp đã để lại. Trước quãng thời gian này, tức là trước năm 1987 và năm 1988, Lào và Thái Lan cũng đã trải qua một số cuộc đụng độ nhỏ hơn cũng liên quan đến tam giác vàng và các vấn đề biên giới. Ví dụ, năm 1980, một vụ đấu súng giữa Lào và Thái Lan đã diễn ra trên sông Mekong và khiến Thái Lan đóng cửa biên giới tạm thời. Vụ việc này xảy ra gần khu vực tam giác vàng, nơi các hoạt động buôn lậu và gỗ thường xuyên diễn ra. Dù không leo thang, nó làm căng thẳng song phương gia tăng. Hay như năm 1984, một số giao tranh nhỏ nổ ra tại khu vực Sinyabuli liên quan đến tranh chấp quyền khai thác gỗ lại dựa trên các bản đồ thời Pháp. Lào cáo buộc Thái Lan bắn pháo vào lãnh thổ của mình, nhưng Thái Lan phủ nhận và cho rằng biên giới vẫn yên bình. Một loạt những cuộc đụng độ trong quá khứ, đặc biệt là trận đánh lớn vào cuối năm 87 đầu năm 88 đã khiến Lào và Thái Lan nhận ra cái giá của xung đột. Năm 1996, hai nước thành lập Ủy ban Biên giới chung để phân định lại 1.810 km đường biên, sử dụng công nghệ GPS và khảo sát địa hình.
Đến năm 2007, phần lớn mốc giới đã được thống nhất và giảm thiểu tranh chấp lãnh thổ. Ngoài những câu chuyện như vậy về biên giới Lào-Thái Lan thì đường biên giới này còn một thách thức nữa, đó là thách thức với dòng sông Mekong. Sông Mekong không chỉ là ranh giới mà còn là một động lực kinh tế và là nguồn sống của hàng triệu người. Tuy vậy, những dự án thủy điện, ví dụ như là đập Sanakham đang làm thay đổi đáng kể dòng sông này. Đập này nằm ở Lào, cách biên giới Thái Lan chỉ vài trăm mét. Đập Sanakham có công suất dự kiến là 684 MW, nhằm cung cấp điện cho cả hai nước là Lào và Thái. Tuy nhiên, dự án này gây lo ngại về tác động môi trường xuyên biên giới. Theo nghiên cứu của một tổ chức được gọi là Ủy hội sông Mekong chuyên nghiên cứu về dòng sông này, thì đập Sanakham có thể làm giảm 10 cho đến 15% lưu lượng nước tại hạ lưu, ảnh hưởng đến các khu vực nông nghiệp ở cả Lào và Thái Lan, đặc biệt là Thái Lan. Sự xói mòn tại bờ sông bên phía Thái Lan, nơi địa hình phù sa dễ bị tổn thương, cũng đã gia tăng kể từ thời điểm con đập này hoạt động. Hệ sinh thái cũng chịu tác động với sản lượng cá giảm từ 20 cho đến 30% do thay đổi dòng chảy và ngăn chặn đường di cư của những loài cá trên sông Mekong. Người dân hai bên bờ sông, từ người dân Bò Kẹo cho đến những người dân tại Thái Lan đang phản đối dự án, đòi hỏi những nghiên cứu tác động môi trường minh bạch hơn. Tổng kết lại, đường biên giới Lào-Thái Lan là một đường biên giới nhạy cảm. Nơi đây có tam giác vàng là trái tim của các hoạt động buôn lậu. Nơi đây, ma túy chảy vào như sông, tội phạm ẩn mình trong rừng và địa lý là một thách thức. Vụ giao tranh tháng 5 năm 2025 chỉ là một gợn sóng, nhưng nó một lần nữa nhắc nhở rằng biên giới này lúc nào cũng dậy sóng và biên giới này luôn nóng, chừng nào tam giác vàng còn là cái nôi của bóng tối. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.